đều có vấn đề. You simply choose the business you wish to have your problems with. Bạn chọn ngành kinh doanh và ngành kinh doanh đó có vấn đề kèm theo đặc tính liên quan đến kinh doanh. Now, will your business have problems? Of course. Chắc chắn rằng ngành kinh doanh của các bạn đây có vấn đề. But you have chosen to have your problems with this business. Và các bạn đã lựa chọn ngành kinh doanh này và bản thân ngành kinh doanh này có vấn đề đặc thù nó kèm theo. So teach your new distributors this. Và các bạn nên đào tạo cho các nhà phân phối mới như thế này. All businesses have problems. Tất cả các ngành kinh doanh đều có vấn đề. You simply choose the business you wish to have your problems with. Bạn đơn giản là chọn cái ngành kinh doanh nào mà đặc thù các vấn đề nó sẽ đi kèm theo. Is that true? Điều đó đúng không ạ? Now, here is why women make better networkers. Đây là cách mà những người phụ nữ thì tạo ra các mạng lưới tốt hơn, lớn hơn. Women already understand this principle. Phụ nữ thì người ta hiểu ngay cái nguyên tắc cơ bản này. Because women know this. Không biết là phụ nữ có hiểu điều này không ạ? Các quý bà có hiểu điều này không ạ? All women know that all men have problems. Các quý bà hoặc là phụ nữ hiểu rằng tất cả đàn ông đều có vấn đề. You simply choose the man you wish to have your problems with. Đơn giản rằng các quý bà những người phụ nữ đó đã chọn những người đàn ông của mình mà để kèm theo các vấn đề đặc biệt sẽ đến với mình. So ladies, is that true? Điều đó có đúng không ạ? So ladies know that all men have problems. Phụ nữ biết rằng đàn ông luôn luôn có vấn đề. You simply choose the man you wish to have your problems with. Bạn đơn giản là chọn một người đàn ông nào đó trong số những người đàn ông đó để có vấn đề đặc biệt kèm theo. Now men, we don't understand this. Nhưng về đàn ông về quý phái chúng tôi thì chúng tôi không hiểu điều này. Because women are perfect, there's no problems there. Chúng tôi hiểu rằng phụ nữ là tuyệt hảo, không có vấn đề gì cả. Lấy mới biết. Tức là lúc lấy trước khi lấy đấy. But problems are small if our vision is big. Vấn đề nhỏ nhưng tầm nhìn, mục tiêu của chúng ta thì vĩ đại. So to build a leader, you have to constantly make their vision bigger and bigger and bigger. Để xây dựng trở thành một thủ lĩnh thì chúng ta phải liên tục không ngừng xây dựng tầm nhìn, mục tiêu của chúng ta mỗi một ngày một lớn hơn, vĩ đại hơn. So let me show you another way to make their vision bigger. Vậy thì đây chính là cách để làm cho tầm nhìn và mục tiêu của chúng ta vĩ đại lớn hơn. There's some magic words that you can say to somebody. Có một số các thuật từ đặc biệt hoặc là magic giúp chúng ta nói như sau. Please write them down. Xin quý đọc viết ra nhé. When you join our business, khi bạn tham gia doanh nghiệp của chúng tôi, here is what happens. Đây là điều sẽ xảy ra. When you say these words, something happens inside of their head. Khi bạn nói điều này thì một giọng nói, một điều gì đó nhỏ nhỏ đằng sau trong bộ não của chúng ta sẽ phản ảnh như sau. A movie begins to happen. Có thể là sẽ xảy ra. And you will take them into the future and tell them what their life is going to be like. Chúng ta hãy nhìn vào trong tương lai và nói với họ rằng cuộc sống của bạn trong tương lai sẽ như thế nào. Now, 42 years ago, this is what happened to me. Cách đây 40 năm thì điều đó đã xảy ra với tôi như sau. I went to a meeting about network marketing. Tôi đã tham gia một cuộc họp của ngành kinh doanh theo mạng. It was 3 hours long. Cuộc họp đó là dài 3 tiếng đồng hồ. They talked about the compensation plan. Họ nói với nhau, trao đổi về kế hoạch đền bù. People were jumping up and down and yelling on stage. Tất cả rất nhiều người thì đứng lên, ngồi xuống và la ó và tán thưởng. And I'm thinking, this is strange. Tôi nghĩ với tự mình rằng thật sự là lạ lùng. I don't want to be any part of this. Tôi sẽ không tham gia kinh doanh theo mạng này. So at the end of the 3-hour meeting, và cuối cuộc họp 3 tiếng đồng hồ đó, I'm walking out the door. Tôi đi ra cửa. And the person who invited me said this. Và cái người mời tôi đến cuộc họp nói với tôi như sau.
So, what do you think about our business? Vậy bạn nghĩ gì về ngành kinh doanh của chúng tôi? I said, no, not for me. Tôi nói không, ngành này không dành cho tôi. These people are strange. Những người này thật là lạ lùng. They're excited and happy, and you're not supposed to be excited and happy. Họ rất là đầy nhiệt huyết và hứng khởi và vui vẻ, nhưng tôi thì là không. And they're talking about food supplements, weird stuff. Họ lại nói về thực phẩm chức năng. No, it's not for me. Tôi trả lời thẳng, không dành cho tôi. This man gave me a vision in 30 seconds. Người mời tôi đến nói cho tôi tầm nhìn trong vòng 30 giây. At the end of 30 seconds, I said this. Sau 30 giây, khi nghe người mời đến cho tôi, thì tôi nói lại như sau. So, how do I join? Vậy thì làm cách nào để tôi tham gia kinh doanh của anh, ngành kinh doanh của anh? His 30 seconds was more powerful than the entire 3-hour meeting. Tôi nhận ra rằng 30 giây kể về tầm nhìn còn có sức mạnh lớn lao hơn cuộc họp 3 tiếng đồng hồ, thay đổi toàn bộ suy nghĩ của tôi. So let me show you how stupid I was when I got started. Tôi xin kể cho các bạn biết sự không hiểu biết của tôi khi tôi bắt đầu tham gia. 3-hour opportunity meeting, I said no. 3 tiếng đồng hồ trong cuộc họp, cuối cùng quyết định của tôi là không. 30-second vision, I said yes. 30 giây nói về tầm nhìn, tôi trả lời có. So I got started in my business. Và tôi bắt đầu quyết định là tham gia kinh doanh theo mạng. And guess what I did for almost 2 years? Và 2 năm sau thì tôi sẽ nhận được cái kết quả như sau. I gave people presentations. Sau 2 năm thì tôi được trình bày cho các nhà phân phối mới. What was I thinking? Lúc đó thì cách tôi nghĩ như sau. And it was difficult. I was failing. Thật sự là tôi thất bại và rất khó khăn. But once I forgot about the presentation and just gave them a vision, tôi quên mất bài trình bày nhưng tôi lại đưa cho họ một tầm nhìn. wow, business exploded. Và ngành kinh doanh của tôi bùng nổ như vũ bão. And that's why we have to learn how to give people big visions. Vậy chính là cách mà chúng ta phải đưa cho các nhà phân phối sản phẩm mới một tầm nhìn. Would you like to know the 30-second story that he told me? Các bạn có muốn biết câu chuyện 30 giây và người đỡ đầu của tôi kể cho tôi không? So I told him, no, not for me, not for me. Tôi nói với người đỡ đầu, không, tôi không tham gia đâu. And he said, Big Al, ông ấy nói rằng, Tôm, when you join our business, here is what happens. Khi anh tham gia ngành kinh doanh của tôi, thì đây là điều sẽ xảy ra. 6 months from now, you walk into your boss's office. Các bạn biết rằng 9 tháng hỗ trợ bạn để tham gia cuộc họp này. Đến cái cửa cuộc họp này. Sit down on the chair. Bạn ngồi xuống. Put your feet on the boss's desk. Điền vào những cái gì mà trên bảng đã yêu cầu. And calmly tell the boss this. Và người đỡ đầu của tôi nói với ông chủ như sau. I can't fit you and my job into my schedule any longer. Tôi không thể nào làm được những cái công việc mà ông chủ giao cho tôi khi ghi lên trên bảng cái kế hoạch công việc. So I'm resigning today. Và người đỡ đầu của tôi nói rằng tôi từ chức công việc đó. And then Big Al, you walk out to your desk in the office. Và Tôm ạ, anh đi ra khỏi căn phòng và anh đến cái cô ghế đó. Pick up your personal belongings. Tất cả những cái đồ dùng của mình ở văn phòng đó mang đi. Wave goodbye to all your fellow employees who said it was a crazy idea. Tạm biệt tất cả những bạn đồng nghiệp của mình trong văn phòng đó với một ý tưởng rất là đúng. Go down into your new car that you bought with your bonus checks. Đi xuống và để đồ vào trong cái xe hơi ở nhà gác ở bãi đỗ xe. Drive to the bank to put in this month's bonus. Và đi xe đến nhà băng và đưa cái tấm check cuối cùng gửi vào nhà băng. And say this to the bank. Tell her. Và nói với người nhân viên quản lý nhà băng. Oh, I don't know which bank account to put it in. Tôi không biết là cái tấm check của tôi là đưa cho tài khoản của ngân hàng nào. I get these bonuses every month. Tôi nhận được hoa hồng hàng tháng. And I said, how do I join? Tôi nói với cái người đỡ đầu của tôi, thế thì tôi làm cách nào ạ?
And that's all it took. Và đấy là tất cả những gì mà nó xảy ra với tôi. How many people saw that movie inside of your head? Vậy thì ở trong căn phòng này có bao nhiêu người thấy cái hành trình đó xảy ra với mình ạ? So when you say the magic words, Khi bạn nói cái từ kỳ diệu, when you join our business, here is what happens. Khi bạn tham gia ngành kinh doanh của chúng tôi thì điều này sẽ xảy ra. It automatically makes that movie happen in their head. Ngay tức khắc trong bộ não của chúng ta thì nó đã thành lập một chương trình và nó sẽ điều khiển và nó sẽ đi động. So when you talk to people, you can give them a vision that way. Khi bạn nói với nhà phân phối sản phẩm mới thì chắc chắn bạn hãy đưa cho họ một tầm nhìn. You could say, when you join our business, here's what happens. Bạn nói với họ rằng khi bạn tham gia ngành kinh doanh của chúng tôi thì điều này sẽ xảy ra. After 6 months, you have to tell your husband to quit his job. Sau 6 tháng thì bạn sẽ thuyết phục chồng mình bỏ công việc hiện giờ ông ấy đang có. And then maybe in 12 months, Có thể là trong 12 tháng, you get an apartment for your mother-in-law so she can live somewhere else. Bạn có thể mua được một căn hộ cho mẹ vợ của mình sống trong đó. And then every 3 months you decide what country should we go to see for our 3-month holiday. Và bạn đưa ra một kế hoạch của mình là 3 tháng một lần thì lựa chọn một nước nào đó để tôi đi du lịch. Or maybe this is your vision. Có thể đây là một trong những tầm nhìn của bạn như sau. When you join our business, here's what happens. Khi bạn tham gia ngành kinh doanh của chúng tôi thì điều này sẽ xảy ra. Ring, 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 ring. The alarm clock goes off. Rung chuông cửa và bạn mở cửa. And you wake up. Bạn trở dậy và mở mắt ra. So it's 7 in the morning, really early. 7 giờ sáng rồi, hãy còn sớm nhỉ? So you make your coffee. Bạn pha cà phê. Grab your chair. Ngồi ghế ra, bỏ ghế ra để ngồi. Put it in front of your home. Và trước cửa nhà của bạn. Sit there and drink your coffee. Ngồi và uống cà phê. And wave goodbye to all your neighbors going to work. Và chào tạm biệt tất cả những người hàng xóm của chúng ta đang hối hả phải đi làm đến công sở. Maybe that's your vision. Có thể đấy là một trong những tầm nhìn mà bạn muốn, mục tiêu bạn muốn. So let's try this one time. Có thể chúng ta hãy thử với nhau một lần nhé. Things are easier to do if we practice them one time first here. Nhưng hãy thử một cách dễ dàng một lần khi chúng ta ngồi trong căn phòng này với nhau. And let's remember, people join because of a vision, not because of a compensation plan. Có thể là nhiều người tham gia công ty của chúng ta không phải vì chế độ, có thể nói rằng cái bonus trong tiếng Việt là thưởng, hoa hồng, mà là về tầm nhìn của công ty. They don't care how much vitamin C is there, they care about having a better life. Họ không quan tâm đến là bao phải nhớ tất cả các dòng sản phẩm đó, nhưng quan tâm đến là công ty đem lại cho họ một lối sống khỏe mạnh. So could we do one more exercise? Có thể chúng ta cùng nhau thực hành một lần nhé. Just practice it. Chúng ta hãy thực hành đi. Turn to your partner. Quay sang người bạn của mình. Say, when you join our business, here's what happens. Khi bạn tham gia ngành kinh doanh của chúng tôi thì điều này sẽ xảy ra. And tell them a little story of what could happen in their future. Và kể cho họ một câu chuyện cuộc sống của họ sẽ như thế nào trong tương lai. Let's begin. Chúng ta bắt đầu nhé. Xin bắt đầu. Mẹ cháu chưa giờ nói với cháu. Tự cháu mờ rồi đó. Không, cháu đọc sách. Đọc sách mà cháu mường tượng này. Cũng vừa lắm. Không, nước nhà này là
là ngồi ở bên nhà uống cà phê, ăn sáng, uống gì, ăn sáng trong nhà. Buổi trưa thì người ta về mồ hôi nhễ nhại, ngồi đấy mình cũng chào họ thôi. Bác đi làm về ạ. Hay giờ những cái ngày lễ, ngày Tết là mọi người sum vầy, đầy đủ hết tất cả các thành viên. Mà nhiều người phải ao ước như vậy. Và mình không phải ở cái nơi mình sống, mà là một cái thành phố châu Âu. Thú vị không ạ? Nhiều nhà có tiền họ vẫn đi du lịch vào dịp Tết đấy cô. Now, sometimes you try to talk to people, but nobody's listening. Đôi khi một lúc nào đó bạn nói với những nhà phân phối sản phẩm mới. And if they're not listening to you, you've wasted your time. Và họ không lắng nghe, tập trung lắng nghe cuộc thảo luận của bạn, có thể điều đó là lãng phí thời gian. So, as a leader, you have to make sure people hear your message. Là một chủ lĩnh thì bạn chắc chắn một điều rằng để các nhà phân phối sản phẩm nghe thông điệp của bạn chia sẻ. When we were in Hanoi, 4 years ago? Cách đây 4 năm thì chúng tôi đã có cơ hội gặp với các bạn ở Hà Nội. I think we taught this set of magic words. Và chúng ta đã nói với nhau cái điều kỳ diệu này. I'd like you to write them down. Tôi cũng muốn các bạn ở hôm nay viết ra cái điều đó. There are two types of people in the world. Trên thế giới có hai loại người như sau. Now, when you say there are two types of people in the world, khi bạn nói là trên thế giới có hai hạng người như sau, their brain does this. Và bộ não của họ ngay tức khắc phản ứng như sau. What are the two ways? Tell me. Tôi hãy nói cho tôi những người đó là những loại người nào. I can't go on in life until I know what are the two different types of people. Tôi không thể lúc nào cũng đi tiếp theo và để trả lời rằng thế giới có hai loại người như thế nào. Tell me now. Hãy nói ngay cho tôi bây giờ đi, để cho tôi biết. And now they're listening. Và họ bắt đầu tập trung chú ý nghe bạn. So if we say that, they will hear our vision. Và nếu chúng ta nói cho họ biết thì họ sẽ tập trung lắng nghe tầm nhìn của chúng ta. Let me give you an example. Cho tôi ví dụ, tôi lấy ví dụ như sau. How many people here have talked to young people, 19, 20 years old? Có bao nhiêu người trong căn phòng này dành thời gian nói chuyện với các bạn trẻ từ 19 đến 20 tuổi? Xin giơ tay. It's difficult. Thật là khó nhỉ? I just want to drink coffee with my friends. Tôi muốn là dành thời gian uống cà phê với bạn bè của tôi. Maybe go out on a date. Có thể đi ra ngoài một ngày nào đó. Watch television. Xem vô tuyến ở nhà. Go to the beach. Đi họp. Have a party. Tham gia các buổi tiệc. I don't know anybody. Tôi chẳng biết ai cả. My friends don't have any money. Bạn bè tôi có tiền. Thích tôi nhiều. I'm young, I'm healthy. Tôi muốn được khỏe mạnh. Food supplements are for sick old people waiting to die. Rất nhiều người già và ốm yếu thì có thể là sắp chết bởi vì không có đủ sức khỏe, không có đủ dược phẩm tốt để uống. It's hard to talk to them. It's hard to give them a vision. Thật là khó khi nghe tất cả các vấn đề này để nói với họ và đem lại cho họ một tầm nhìn. But what if you told them this story? Khi bạn nói với họ câu chuyện như sau. You say there's two types of people that graduate from high school. Trong trường của tôi thì có hai loại sinh viên tốt nghiệp như sau. Young man number one. Các bạn trẻ là đoạn 1. He goes to university for 4 years. Họ học đại học 4 năm. Graduates from university. Tốt nghiệp đại học. Has to look for a job. Sau đó ra trường thì tìm kiếm một việc làm nào đó. Because he's young, they're not going to give him a lot of money. Bởi vì các bạn trẻ như thế này thì lại phải cần nhiều tiền. So he may not even be able to afford a girlfriend. Có thể là đến gặp một người bạn nào đó. Or maybe never have a family. Thậm chí là muốn có gia đình nhưng không có cơ hội. And he hopes he finds a job. Và lại mong muốn tìm kiếm được một việc làm. And spend his whole life, the next 40 years, và dành 40 năm tiếp theo của cuộc đời mình chỉ có đi tìm kiếm việc làm. Working hard for somebody else. Làm việc cho một người nào đó thật vất vả. And then after 40 years, và sau 40 năm, he gets to die. Chắc chắn là sắp chết. The other young man, những người bạn trẻ khác, graduates from high school. Tốt nghiệp cấp 3.
and starts his own network marketing business. Và tham gia ngay tức khắc là ngành kinh doanh thương mại. And 4 years later, when his friend graduates from university, và 4 năm sau cũng cùng với những người bạn đang học đại học với bạn đó, như là bạn đó đi làm kinh doanh thương mại. This young man retires. Những bạn trẻ không học đại học nhưng là tham gia kinh doanh thương mại thì cùng với 4 năm như vậy thì những bạn này đã coi như là nghỉ hưu được rồi. Never has to go to work again for the rest of his life. Không bao giờ phải lo là dành cả cuộc đời của mình chỉ có đi làm việc vất vả và làm thuê cho người khác. And he can afford a car, a girlfriend, a family. Và những người bạn đó đã có đủ tiền để mua xe hơi, có bạn gái và mua nhà cửa. And then say nothing else. Và không nói gì hơn nữa. This is their test. Đây chính là bài tập kiểm tra. Most of them are going to say, "Tell me more." Tất cả những người đó đều nói rằng hãy nói cho tôi biết nhiều hơn nữa, hãy kể cho tôi. I don't want to work 40 years. Tôi không muốn là dành hàng năm trời chỉ có đi làm thuê. You've given them a vision already. Thì ngay tức khắc thì bạn đã đem cho họ một tầm nhìn rồi. Now, if they say, "Oh, I don't really understand what you told me," có thể là họ trả lời xong, tôi không hiểu là bạn đang nói gì. This is not the person you want to waste your time with trying to make it into a leader. Với loại người này thì chúng ta không thể dành tất cả thời gian, công sức của chúng ta để đào tạo họ, để làm việc với họ. How many people here think you can tell that little story? Có bao nhiêu trong cái phòng này đã kể câu chuyện đó trong những người mới rồi? And you don't have to fight with them about if they know people or whatever. You say you learn all that later in training. Bạn chắc chắn rằng không phải kể cho họ tất cả những điều này, bởi vì những điều này sẽ được nói cho họ trong các cái cuộc họp, các cái buổi đào tạo sau. I just want to know if you want 40 years of hard labor or a life of your dreams. Tôi chỉ muốn biết rằng bạn có muốn dành 40 năm chỉ có đi làm thuê vất vả mà không đủ tiền nuôi cuộc sống, hay là có một cuộc sống lành mạnh, khỏe mạnh. So let's take 30 seconds and tell that story. Vậy thì chúng ta hãy dành 30 giây để kể câu chuyện đó với người bạn của mình nhé. Turn to your partner, have one partner pretend they're 18 years old. Quay sang người bạn và coi như người bạn đó là người bạn 19 tuổi. Let's start off with there's two types of people in the world. Nói với người bạn đó rằng trên thế giới này có hai loại người. Let's tell them the story quickly. Vậy thì câu chuyện mà tôi vừa chia sẻ chúng ta hãy thực hành với nhau nhé. Follow me, give me Well, your was that easy? Thưa các bạn, có dễ dàng không ạ? Vâng. But you don't have to limit that just to young people 18 years old. Hãy tưởng tượng những người bạn của mình là 19 tuổi. 12 giờ. On Monday during coffee break at work, you can say this. Tôi hy vọng là ngày thứ hai đầu tuần trong giờ uống cà phê thì chúng ta hãy thực hành cái này nhé. You can say to your coworker, Thậm chí là bạn có nói với những người bạn đồng nghiệp trong công sở của mình. you say to your coworker, there's two types of people that work here. Bạn nói với những người bạn trong công sở của mình rằng trong văn phòng chúng ta có hai loại người. Those that have given up all their hope in life Một loại người là mất hết hy vọng trong cuộc sống của họ. and say they'll just work here until they get a chance to die. Và công việc này đó là cơ hội cuối cùng, làm xong và họ sẽ từ ra cuộc đời này. And those people that have a bit of life in them that want to do something else to have the life of their dreams. Và một loại người nữa ở trong văn phòng này đó là họ sẵn sàng và sẽ từ bỏ công việc và muốn có một cuộc sống tốt đẹp hơn. And if your coworker says, "Oh, I've already given up hope, I'm waiting to die,"
Vậy thì nếu mà bạn kể với cái loại người mà mất hy vọng và nói rằng tôi sẽ làm cái này và sau công việc này thì tôi sẽ chết. Leave your coworker alone. Thì thôi những người này thì cứ để cho họ làm như vậy đi. But if they say, you know what, I want to have a life. Nếu như những người nói với bạn rằng, không, tôi muốn có hy vọng của cuộc sống. Tell them about problems, give them a vision, give them a chance. Vậy thì bạn hãy chia sẻ cho họ, nói cho họ tầm nhìn và đề nghị họ liệt kê ra các vấn đề và đem lại cho một cơ hội để thay đổi. So let's review what we learned this morning. Vậy thì chúng ta hãy làm trong cái buổi sáng trình bày hôm nay nhé. Everybody here had problems just to get here today. Vậy tất cả mọi người ở đây đều có vấn đề, bởi vì vấn đề đó luôn luôn ngày nào cũng có. Maybe you had to wake up early or there was traffic. Khi trở dậy thì ngay tức khắc chúng ta đang nghĩ vấn đề là về giao thông đi lại. Or it's too hot or you don't have the seat that you want. Có thể là nhiều người nghĩ ở đây rằng là chỗ khán phòng chật quá, không đủ để cho tôi có một chỗ ngồi tốt. But everybody here had a vision bigger than those little problems. Và tất cả các bạn trong căn phòng này đều nghĩ rằng mình có một tầm nhìn lớn hơn các vấn đề mà mình gặp phải. Distributors don't know this when they start. Các nhà phân phối mới thì không biết điều này khi họ bắt đầu ngành kinh doanh. They think problems keep them away from success. Họ nghĩ rằng vấn đề ngăn cản họ thành công. But that's not true. Nhưng điều đó thì hoàn toàn không đúng. You had the same problems they did and you are here. Các chủ lĩnh ở đây họ cũng có vấn đề như những nhà phân phối sản phẩm mới, nhưng các bạn ở đây các bạn là những chủ lĩnh thực sự, còn họ thì không. But we're not going to teach this to everybody. Nhưng chúng ta không thể dành thời gian để dạy cho từng người một, cho tất cả mọi người. Some people are just happy being a distributor and that's okay. Một số người thì họ rất vui vẻ chấp nhận số phận là những nhà phân phối sản phẩm. But if they pass your leadership test, nhưng họ trải qua bài kiểm tra trở thành chủ lĩnh. If they say I'll do whatever it takes, họ nói rằng tôi sẽ làm tất cả những gì sẽ đến với tôi. Or maybe you give them a book or a CD to listen to and they do it. Có thể là họ nhận được đĩa CD và đĩa DVD hoặc là một cuốn sách mà bạn sẽ đưa cho họ để đọc. Then you'll teach them about problems and give them a vision. Và bạn đào tạo dạy cho họ về hiểu các vấn đề và đem cho họ một tầm nhìn. And please remember to finish your list of 25 when you go home. Các bạn chắc chắn nhé, khi các bạn về nhà, bạn nhớ liệt kê ra danh mục 25 điều các bạn sẽ làm và các vấn đề danh mục mà các bạn sẽ gặp phải. This will inspire your team to make their list. Điều này sẽ gây cảm hứng, tạo mục tiêu lớn cho các bạn. And I'd like to finish up by congratulating everybody here. Trước khi tôi kết thúc, cho phép tôi được xin chúc mừng tất cả các bạn trong căn phòng này. You've had 10 years of great success. Các bạn có 10 năm để trải qua thử nghiệm để thành công. And did it happen automatically? No. Điều đó không phải là trong chốc lát xảy ra ngay, không phải đâu, mà 10 năm. You have great leadership here with your country managers. Các bạn có tất cả các chủ lĩnh vĩ đại của các bạn trong công ty của các bạn ở Việt Nam ở đây. Great leadership from Russia. Các bạn có những chủ lĩnh đến từ nước Nga. And this would never have grown without the leadership that you have in Hanoi with your home office. Và các chủ lĩnh đó đã gia nhập với các chủ lĩnh ở Việt Nam, ở Hà Nội ở đây và có mặt với các bạn trong căn phòng ở đây. So you are a success story here in Vietnam. Và các bạn có một câu chuyện thành công đáng kể ở Việt Nam. Give yourselves a hand and appreciate the great leadership you have. Chúng ta hãy vỗ tay chúc mừng sự thành công của các chủ lĩnh. Thank you.